Xin chào mọi người, rất vui được gặp lại mọi người trong Xanh 247 tuần này. Còn vài ngày nữa thôi chúng ta sẽ cùng bước qua tháng 11, tháng cận kề để chờ đợi khoảnh khắc cuối năm đến gần. Và cũng trong tháng này, rất nhiều sản phẩm gaming gear được ra mắt và cho lên kệ tại Việt Nam. Cùng theo dõi để biết những dòng sản phẩm mới nào sẽ xuất hiện trong tập này nhé. Kính thực tế ảo, Oculus Rift và HTC Vive lại giảm giá thêm một lần nữa tại Phong Cách Xanh. Và lần giảm giá này có vẻ như là lần giảm giá rất khủng so với lần trước. Nếu tháng 9 giá của Oculus Rift là 16.490.000 đồng thì tháng 10 này chỉ còn 12.500.000 đồng. Đối với kính HTC Vive từ 18.490.000 đồng giảm còn 16.900.000 đồng. Quả là một tin đáng mừng để sở hữu thế giới ảo to lớn về nhà đúng không nào? Thêm một sản phẩm chuột không dây, Logitech có mặt tại Phong Cách Xanh. Sản phẩm chuột Logitech G603 về hàng vào những ngày cuối cùng của tháng 10. Một sản phẩm chuột chơi game không dây trang bị cảm ứng Hero giúp tiết kiệm năng lượng, mang lại độ chính xác cao lên đến 12.000 dpi. Đồng thời có thể kết nối với nhiều thiết bị cùng lúc và thời gian sử dụng pin lâu gấp 2 lần so với thế hệ trước. Giá của G603 là 1.799.000 đồng. Có vẻ như đây là sản phẩm đáng tham khảo chứ nhỉ? Nvidia ra mắt GTX 1070 Ti để đối đầu với RX Vega 56 dường như là sự thật. Và vào ngày 2 tháng 11 sắp tới đây, các hãng sản xuất như Asus, Gigabyte MSI sẽ cho lên kệ dòng kẹp mới 1070 Ti với hiệu năng xấp xỉ GTX 1080, hứa hẹn rằng sản phẩm này sẽ trở nên cháy hàng mất vội. Tay cầm Xbox One S Wireless Controller Gears of War 4 bản giới hạn sau nhiều ngày đặt hàng thì đã có mặt tại Phong Cách Xanh. Nếu sản phẩm tay cầm Xbox One S màu đen mang ghép vẽ cứng cáp thì màu đỏ mang vẽ ngầu một cách mạnh mẽ khiến bao người mê mẩn. Giá của sản phẩm này là 2.100.000 đồng. Vì số lượng có hạn nên mọi người hãy nhanh tay đặt hàng nhé. Đừng quên buổi offline phiên giao dịch 1 keycap bàn phím cơ sẽ diễn ra vào Chủ nhật ngày 29 tháng 10 vào lúc 2 giờ chiều đến 6 giờ tối cùng chúng tớ tại số 2 Bùi Thị Xuân, phường Bến Thành, quận 1 nhé. Hẹn gặp mọi người vào ngày mai. Đó là những thông tin mà Xanh 247 muốn gửi đến mọi người trong tuần từ ngày 21 tháng 10 đến ngày 27 tháng 10. Nhớ like và đăng ký kênh để xem thêm nhiều video bổ ích từ Xanh 247 nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người trong những tập tiếp theo.